Xin chào, chào mừng quay trở lại chuỗi bài giảng Nagarjuna. Và bây giờ chúng ta đang ở lớp số 3. Chúng ta đã sẵn sàng để bắt đầu các chương. Chúng ta đã sẵn sàng đi vào 6 chương trong số 27 chương mà chúng ta sẽ bao hàm trong phần giảng dạy Nagarjuna đặc biệt này. Phần 4. Chương đầu tiên mà chúng ta sẽ bao hàm là chương 18. Và như tôi đã đề cập trước đó, chúng ta sẽ làm việc với 6 chương 18, 19, 20, 21, 22, 23. Và hãy chú ý kỹ đến chương 18. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn những cái tên của 6 chương này chỉ để làm khơi gợi sự khao khát của các bạn. Và sau đó chúng ta sẽ đi vào chúng. Nhân tiện, tôi hy vọng khi tôi đề cập đến tên 6 chương này rằng các bạn có tâm trạng để đoán mối liên kết là gì. Và nếu các bạn giống tôi, các bạn sẽ nghe thấy 6 cái tên. Và các bạn sẽ nói, tôi không biết chính xác cái này sẽ hòa vào cái kia như thế nào. Nhưng đó không phải là vấn đề của tôi, đó là vấn đề của các bạn. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Chương 18 được gọi là một sự nghiên cứu về con người và mọi thứ, một sự nghiên cứu về con người và mọi thứ. Và hầu hết các bạn đều biết sự phân chia kinh điển này về tất cả tính không thành tính không của Michael và tính không của mọi thứ. Hoặc đôi khi các bạn có thể nói tính không của tôi và tính không của cái của tôi. Có nghĩa là tất cả những thứ xung quanh tôi và những bộ phận khác của tôi. Vì vậy các bạn có thể nói, bây giờ chúng ta sẽ nghiên cứu về tính không của con người. Và sau đó, đôi khi các bạn có thể nói của mọi thứ trong vũ trụ. Đôi khi họ đặc biệt nói các bộ phận của Michael. Và một số nhà bình luận tinh vi sẽ nói vũ trụ như là một trong những phần của Michael, bởi vì Michael nhận thức được vũ trụ. Vì vậy, thực sự vũ trụ chỉ trở thành một phần khác của Michael. Và tôi đã muốn chỉ ra rằng chương này chúng ta sẽ bắt đầu với chương 18. Đó là một chương thực sự rất nổi tiếng. Tôi sẽ nói rằng, như tôi đã đề cập trước đây, chương 18 và chương 24 mà chúng tôi sẽ bao hàm trong phần tiếp theo về những giảng dạy Nagarjuna. Chương 18 thì cực kỳ nổi tiếng. Các bạn đã nghe tôi nói về nó. Các bạn đã nghe nhiều giáo viên nói về tính không của tôi này và tính không của các bộ phận của tôi. Và đó là một tính không cực kỳ quan trọng. Tại sao? Bởi vì nó là liên kết đầu tiên. Sự hiểu nhầm tôi và sự hiểu nhầm các bộ phận của tôi là liên kết đầu tiên của bánh xe luân hồi. Nó được gọi là... Tên kỹ thuật là gì? Tên kỹ thuật kỳ lạ của điều đó là gì? Quan điểm về tập hợp không bền vững. Và đó là một kiểu hiểu nhầm đặc biệt về thế giới mà kích hoạt tất cả sự đau khổ cá nhân của chúng ta. Vì vậy, đó là điều mà các bạn nên nghiên cứu. Được rồi, vì vậy, tôi thực sự đã có một vài người trong nhóm Mixnerd giúp tôi, đặc biệt là Ron Smith và Nick Lassau. Và tôi đã nói, hãy kiểm tra tất cả các chương trong 27 chương, cho tôi biết đâu là chương được trích dẫn nhiều nhất trong 1.000 năm qua của bản luận giải của các tác giả Tây Tạng vĩ đại. Và họ đã nói vâng, chương 18 này là một chương rất nổi tiếng. Và chương duy nhất gần với nó là chương 24. Chương 24 là một sự nghiên cứu về 4 chân lý cao quý hơn, 4 chân lý của Aya. Đó thực sự sẽ là chương đơn lẻ nổi tiếng nhất trong số chúng. Vì vậy, chúng ta sẽ đến với chương đó vào kỳ tới. Nhưng trong kỳ này, chúng ta sẽ bắt đầu với chương 18, mà tự nó có lẽ là chương quan trọng nhất của toàn bộ tác phẩm. Vậy nên hãy chuẩn bị sẵn sàng. Hãy suy nghĩ kỹ lưỡng đối với chương 18. Chương 19 là một sự nghiên cứu về thời gian, quá khứ, hiện tại và tương lai. Làm thế nào mà điều đó chảy từ tính không của tôi và vũ trụ của tôi? Là một câu hỏi Einstein. Vì vậy, các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Từ việc nghiên cứu về tính không của Michael và thế giới của Michael, vũ trụ của Michael, chúng ta đi thẳng vào việc nghiên cứu bản chất của chính thời gian.
Và chúng tôi đã bao hàm rất nhiều ý tưởng đó từ chương thứ 19 trong phần trình bày của DCI về quản trị thời gian, bởi vì có nhiều cách để thay đổi thời gian, có nhiều cách để kéo giãn thời gian. Nếu các bạn muốn hoàn thành nhiều việc hơn, tôi khuyến khích các bạn tham gia khóa học đó, khóa học quản trị thời gian của DCI. Tôi nghĩ đó là cấp độ 11. Được rồi, tốt. Được rồi, chương 20 là một chương rất hấp dẫn. Thầy của tôi sẽ nói, ồ, các chương khác không hấp dẫn hả? Không, chúng hấp dẫn, nhưng chương này thực sự hấp dẫn. Nó được gọi là một sự nghiên cứu về cách những nguyên nhân và điều kiện kết hợp với nhau, cách chúng hội tụ. Và có một cách diễn đạt ở đó, nó được gọi là gì nhỉ? Sự hội tụ tối thượng. Sự hội tụ hoàn toàn của những nguyên nhân và điều kiện. Nó có ý nghĩa gì khi những nguyên nhân và điều kiện kết hợp với nhau theo một cách hoàn hảo? Và những hàm ý của việc kết hợp hoàn hảo với nhau của những nguyên nhân và điều kiện là gì? Không phải điều đó nên kích hoạt một kết quả ngay lập tức sao? Một khi các bạn có được tất cả những nguyên nhân cần thiết và tất cả những điều kiện cần thiết, các bạn có một hạt giống hoa, sau đó các bạn có phân bón, độ ẩm, nước, thời gian, người làm vườn. Vậy thì không phải sự tập hợp đầy đủ của những nguyên nhân và điều kiện đó nên ngay lập tức kích hoạt một kết quả sao? Và tính không ở đó thì ở đâu? Đó là chương 20, chương 21. Khi các bạn nói về, và tất cả chúng ta đã nói cho đến nay, trong 20 chương đầu tiên sẽ là cách mọi thứ xảy ra. Vậy thì sẽ không tự nhiên khi nói về mọi thứ chết đi như thế nào. Làm thế nào mọi thứ chết đi? Làm thế nào mọi thứ mất đi? Ôi chà, tôi vừa cho các bạn một sự liên kết. Nhưng điều đó còn tùy thuộc vào các bạn. Chúng ta gọi nó là gì? Để khám phá nó. Làm thế nào để mọi thứ xảy ra và sau đó mất đi? Chương 21. Chương 22. Tại sao nó lại nhảy vào ở đây? Một sự nghiên cứu về chư Phật. Chà, thật tuyệt vời, các bạn đã không nói về chư Phật khá nhiều trong toàn bộ quyển sách này. Và rồi đột nhiên, sau thời gian nghiên cứu, vân vân, các bạn nhảy vào. Ngài Nagarjuna rối loạn tăng động, giảm chú ý. Các bạn nhảy vào tính không của chư Phật. Tất cả những thứ đó là về điều gì? Sự liên kết ở đâu? Chúng ta sẽ khám phá điều đó trong chương 22. Chương 23. Thật sự thú vị để giải thích điều này bắt nguồn từ chương cuối cùng như thế nào, bởi vì chương 23 được dành cho việc nghiên cứu sự sai lầm chúng ta tạo ra trong cuộc sống của mình. Những sai lầm chúng ta tạo ra trong cuộc sống của mình. Chương 23 thì dành khá nhiều cho những sai lầm, đặc biệt là trong việc nhận thức mọi thứ, không hiểu về tính không của mọi thứ. Và một lần nữa, nó tùy thuộc vào các bạn. Để khám phá mạch văn này, tôi sẽ cung cấp cho các bạn 6 chương một lần nữa. Chương 18, con người và mọi thứ, tính không của Michael và vũ trụ của anh ấy. Chương 19, chúng ta sẽ nghiên cứu về thời gian. Chương 20, khi những nguyên nhân và điều kiện tất cả kết hợp với nhau thành những gì mà tôi thích, gọi là một sự hội tụ hoàn toàn, sự hội tụ hoàn hảo của những nguyên nhân và điều kiện. Làm thế nào chúng ta có thể nghiên cứu tính không của điều đó? Làm thế nào mà điều đó có thể không có hiệu lực vốn có bên trong nó khi tất cả những nguyên nhân và điều kiện được hội tụ lại? Làm thế nào mà điều đó có thể không có một sức mạnh vốn có nào đó? Bởi vì mọi thứ luôn luôn bật ra ngay sau đó. Chương 22, chúng ta sẽ nghiên cứu các đức Như Lai, Tathagata. Chương 21 là mọi thứ xuất hiện và sau đó biến mất như thế nào. Chương 22 là một chương với các đức Như Lai. Xin lỗi, và sau đó chương 23 là một sự nghiên cứu về sự sai lầm. Được rồi, giống như trong số chương. Được rồi, tốt. Được rồi, chúng ta tiếp tục nào. Mỗi lần chúng ta cùng nhau học một lớp, bây giờ bắt đầu ngày hôm nay, trong lớp học này, tôi muốn dạy các bạn 3 từ tiếng Sanskrit quan trọng. Họ nói rằng tất cả chư Phật đều nói tiếng Sanskrit sau khi các ngài vừa giác ngộ. Và họ nói rằng các âm tiết của tiếng Sanskrit có một chiều sâu hầu như không thể giải thích được, ảnh hưởng đến các luân xa của các bạn.
lên tâm trí của các bạn, lên cơ thể của các bạn. Bằng cách nào đó, tiếng Sanskrit có một ảnh hưởng ngay lập tức lên cơ thể và tâm trí của các bạn. Vì thế tôi đã nghĩ chúng ta có thể nói một chút về những từ quan trọng trong mỗi chương mà chúng ta bao hàm. Và nếu các bạn đã dự định đọc tiếng Sanskrit, chúng ta rất may mắn rằng tiếng Sanskrit cho quyển sách trí tuệ này vẫn tồn tại. Chúng ta vẫn có thể đọc tiếng Sanskrit. Nó là nơi tuyệt vời để ghi nhớ tiếng Sanskrit, đặc biệt là hai khẩu thơm ở đầu. Nó là một nơi tuyệt vời nếu các bạn muốn học tiếng Sanskrit, để học nó theo cách mà Ngài Nagarjuna đã sử dụng tiếng Sanskrit, mà có lẽ là một trong những tác giả nổi tiếng nhất về tiếng Sanskrit. Vì thế, chúng ta sẽ khám phá, sẽ có một sự nghiên cứu về 3 từ tiếng Sanskrit trong suốt mỗi lớp học. Và đây là những từ quan trọng cho chương đó. Đây là từ đầu tiên ngày hôm nay. Tôi muốn nói về từ Atman. Hãy nói Atman. Atman. Vâng, Atman có nghĩa dark trong tiếng Tây Tạng, mà có nghĩa bản ngã hoặc tự tính. Các bạn có thể đã nghe từ Mahatma Gandhi, có nghĩa là chúng sinh vĩ đại. Bản ngã vĩ đại có nghĩa là chính bản thân Gandhi, Mohandas K. Gandhi. Vì vậy, Atman có nghĩa là bản ngã hay tự tính. Tôi thích các phần của từ này, tôi nghĩ nó rất hấp dẫn. Chữ A kéo dài ở đầu đã từng là chữ A ngắn, và đôi khi một chữ A ngắn sẽ đổi thành một chữ A dài ở đầu của một từ tiếng Sanskrit. Vì thế, nó đã từng là Atman. Và chữ A ở đầu này, trong một từ tiếng Sanskrit, thì được gọi là A phủ định trong tiếng Hy Lạp. Nó còn tồn tại trong tiếng Hy Lạp và có nghĩa là không. Vậy nên, khi một chữ A xuất hiện ở đầu của một từ trong tiếng Sanskrit, nó có thể có nghĩa là không. Và điều đó còn tồn tại trong tiếng Anh, trong những từ như apolitical, phi chính trị, hoặc atheist, người vô thần, hoặc apathetic, thờ ơ, có nghĩa là không quan tâm. Và các bạn nhìn thấy một chữ A ở đầu có nghĩa là không. Gốc từ tham trong tiếng Sanskrit, tm hoặc tam, có nghĩa là được tách ra. Và vì vậy, Atman, từ cho bản ngã, và từ cho atom, nguyên tử, có nghĩa là không thể tách ra, một sự chặt chẽ, đơn độc, nhất thể, linh hồn. Linh hồn hay bản ngã của một người. Một atom, nguyên tử, có nghĩa là hạt không thể phân chia, không thể tách ra. Một khi các bạn tách một nguyên tử thành các hạt nhỏ hơn, nó mất đi nhân dạng cơ bản của nó, và nó không còn những đặc điểm độc đáo mà các nguyên tử khác không có. Vì vậy, atom, nguyên tử, có nghĩa là không thể tách ra được. Atman, có nghĩa là một linh hồn. Và khi các bạn đặt từ Atman trong một câu, chữ N được bỏ đi. Khi các bạn sử dụng nó như một linh hồn, thì đó là Atma. Một ví dụ khác về điều đó là yogin, có nghĩa là một người thực hành yoga. Và rồi khi các bạn sử dụng nó trong một câu, nó được gọi là gì? Như danh từ của một câu, nó mất đi chữ N, nó trở thành yogi. Một người thực hành yoga là một yogi. Nhưng dạng ban đầu là yogin. Vì vậy, các bạn có thể thấy chữ Atman là Atma, như trong Mahatma Gandhi. Và ví dụ kinh điển về việc sử dụng gốc từ tham là trong bức ảnh này mà các bạn nhìn thấy ở đây. Đây là một nhà thờ bằng đá cổ điển, đền thờ bằng đá ở Đông Âu. Và một cách điển hình, chúng có một bức tường bằng đá sẽ ngăn cách ngôi làng khỏi nhà thờ hoặc đền thờ. Và do đó, những cấu trúc đó được gọi là temple, đền thờ, nơi được tách biệt. Vì vậy, đó là một cách sử dụng của gốc từ tham. Một temple, đền thờ, cũng được xây dựng trên gốc từ đó. Vì vậy, atoma, nguyên tử, hay atma, có nghĩa là một bản ngã thực sự, một cốt lõi vững chắc cho tất cả mọi thứ. Một khi các bạn nói nó theo cách đó, có phải Michael và vũ trụ của Michael có một cốt lõi vững chắc?
Điều đó không phụ thuộc vào những sự nhận thức của tôi, hoặc không phụ thuộc vào những hành động của tôi đối với những người khác, không phụ thuộc vào mức độ tử tế của tôi. Tất cả sự tử tế của tôi, đó sẽ là Atman. Đó sẽ là một cốt lõi vững chắc đối với Michael. Điều mà không phụ thuộc vào cách Michael đối xử với những người khác. Nếu thế giới không đến từ nghiệp, nếu chất lượng cuộc sống của tôi không được xác định bởi cách tôi đối xử tốt với những người khác, thì atom, nguyên tử, thì tôi là một Atman. Sau đó, tôi là một bản ngã tự tồn tại và tôi không bị ảnh hưởng bởi cách tôi đối xử với những người khác. Vì vậy, đó là một từ tôi muốn các bạn học bằng tiếng Sanskrit. Bây giờ, tôi đã hứa với các bạn là 3 từ. Tiếp theo là Skanda. Trong tiếng Tây Tạng, có nghĩa là Pumbo. Trong tiếng Anh, khi chúng ta mô tả một người, chúng ta nói về cơ thể và tâm trí. Trong đạo Phật, chúng ta nói 5 phần của con người. Và từng phần trong những phần đó, theo đạo Phật truyền thống, thì không được gọi là một phần, nó được gọi là một uẩn hoặc một đống. Và Vi Diệu Pháp nói, lý do tại sao chúng ta không chỉ nói cơ thể và tâm trí, tại sao chúng ta nói ngũ uẩn của một người? Đó là mỗi phần của một người, theo thuật ngữ phương Tây, tâm trí và cơ thể, chúng cũng có nhiều thành phần. Vậy nên, chúng ta không nói cơ thể và tâm trí, chúng ta nói một đống của nhiều nhóm thành phần. Từ Skanda đến từ đâu? Nếu các bạn truy tiếng Sanskrit trở về những gốc từ cũ hơn mà được gọi là những gốc Ấn Âu, có một gốc Skanda. Và đó là gốc trong tiếng Anh cho từ scatter, sự phân tán, và từ shatter, làm vỡ vụn. Vì vậy, các bạn đã có ý tưởng về những chiếc lá thưa thớt, có nghĩa là mỗi phần của cơ thể tôi, toàn bộ cơ thể của tôi và toàn bộ tâm trí của tôi được tạo thành từ nhiều phần nhỏ hơn, và các thành phần nhỏ hơn, theo nghĩa đó, cả cơ thể và tâm trí của tôi đều là những uẩn. Trong đạo Phật truyền thống, chúng ta không nói cơ thể và tâm trí, chúng ta nói 5 thành phần của cơ thể và tâm trí. Tâm trí có 4 thành phần và cơ thể có 1 thành phần. Vì vậy, chúng ta có một phần vật lý của chúng ta, một thành phần được cấu tạo bởi nhiều bộ phận, sự phân tán. Và rồi, chúng ta có 4 thành phần về tinh thần, mà là sự nhận thức chung của các bạn, xu hướng cảm nhận của các bạn vào mọi lúc, đêm và ngày, xu hướng phân biệt đối xử của các bạn. Điều này là tốt, điều này là xấu, cái này cao, cái này thấp. Đây là màu xanh dương, đây là màu xanh lá cây. Và rồi, những phần khác của tâm trí các bạn, theo một cách truyền thống, là khoảng 50 phần, hoặc thành phần khác của tâm trí các bạn. Chúng được chia ra trong đạo Phật, có 5 skandha, 5 uẩn, ngũ uẩn của những thứ mà các bạn bao gồm. Nó thì quan trọng trong chương thứ 18, mà là một cuộc thảo luận về tính không của con người và các bộ phận của họ, bởi vì đây là sự phân chia điển hình nhất của các bộ phận của một người, đó là 5 phần. Ở phương Tây, chúng ta nói là cơ thể và tâm trí. Khi tôi nói 5 uẩn, ngũ uẩn, 5 phần của một người, tôi muốn các bạn nghĩ về cơ thể và tâm trí. Đó kiểu như là một cách dịch hoàn hảo sang tư duy phương Tây, cơ thể và tâm trí. Cơ thể của các bạn có phần cốt lõi, tâm trí của các bạn có phần cốt lõi không? Cơ thể và tâm trí kết hợp là tim có phần cốt lõi. Một phần cốt lõi không thay đổi, một Atman không? Có phải tôi đã hứa với các bạn 3 từ không? Có phải tôi đã có một từ thứ 3 ở đây không? Không, chỉ 2 từ thôi. Xin lỗi về điều đó nhé. Bây giờ tôi sẽ quay lại về phần đầu của chương này. Ngài nói, khi các bạn bắt đầu sự nghiên cứu của mình về tính không, mà là những gì Ngài đang làm với chương thứ 18, bây giờ, Ngài đang đặc biệt bắt đầu cuộc hành trình của chúng ta vào chính tính không. Ngài nói rằng, chúng ta hãy tiến hành theo 5 bước. Chúng ta hãy tiến hành theo 5 bước. Nhìn chung, tôi đang không đọc cho các bạn bản luận giải, bởi vì nó sẽ mất một vài năm. Nhưng khi tôi nhìn thấy một phần của bản luận giải mà đặc biệt hấp dẫn hay thú vị, hoặc sẽ giúp ích cho các bạn hiểu về tính không, thì tôi sẽ tạm dừng và tôi sẽ chỉ đọc thẳng từ bản luận giải.
Vì vậy, đó là điều mà tôi sẽ làm lúc này. Khi chúng ta nghiên cứu, làm thế nào mà các bạn có ý tưởng rằng mọi thứ không phải là chính nó? Làm thế nào mà các bạn lần đầu thâm nhập? Làm thế nào mà các bạn lần đầu bắt đầu với ý tưởng này rằng một thứ không phải là chính nó? Và Ngài nói, 5 bước. Nếu các bạn muốn khám phá cách mọi thứ không phải là chính chúng ta hãy nhìn vào nó từ 5 quan điểm khác nhau. Thứ nhất, tôi sẽ mô tả cho các bạn cách mà các bạn lần đầu trở nên quan tâm đến tính không. Ngài gọi nó ở đây là chân như. Tương tự như vậy, thắt và tôi sẽ giải thích cho các bạn làm thế nào các bạn bước vào chân như. Điều đầu tiên. Thứ hai, nhìn này, tôi biết Đức Phật đã nói về 5 phần của một người. Tôi biết Đức Phật đã nói rõ ràng về những sức mạnh vững chắc của một người. Nhưng nhìn này, tôi đang không mâu thuẫn với những gì Ngài nói về con người trong lần chuyển pháp luân đầu tiên. Tôi đang không mâu thuẫn với điều đó. Những gì chúng tôi nói, khi chúng ta nói về Michael và những phần của Michael, thì đang không đến từ phía Michael và những phần của Michael. Nhưng những gì chúng tôi muốn nói về điều đó là rõ ràng. Nếu chúng tôi có thể cho thấy làm thế nào mà chúng tôi đang không mâu thuẫn với điều Đức Phật đã nói, khi lần đầu Ngài bắt đầu dạy, Ngài đã nói rất nhiều về những thứ như thế, chúng đã vững chắc, và nếu chúng đã có đặc tính riêng của chúng, như thể chúng đã có đặc tính riêng của chúng. Và về cơ bản, chúng tôi sẽ chỉ đưa ra điều đó từ lúc bắt đầu sự nghiệp giảng dạy của Ngài. Đức Phật đã nói về mọi thứ như những thứ vững chắc, bởi vì Ngài đang khởi động để nói cho các bạn biết tại sao chúng không vững chắc. Ngài chỉ đang khởi động mà thôi. Chúng ta sẽ giải quyết những mâu thuẫn có vẻ như này giữa những lời dạy sau này về tính không và những lời dạy ban đầu về những phần của một người mà chúng nghe có vẻ vững chắc. Chủ đề thứ ba ở đây, nếu các bạn thực sự muốn trở nên quan tâm đến tính không, các giai đoạn thích hợp để giới thiệu những ý tưởng sâu sắc này cho một học viên là gì? Các bạn không thể chỉ ngồi xuống và nói, này, bạn là tính không, bạn chỉ được tạo ra từ tính không. Chúng ta đúng hơn nên có một chiến lược, cách hiệu quả, thông minh để giới thiệu tính không với người khác là gì? Nếu các bạn đã cố gắng nói về tính không với các thành viên trong gia đình của mình, ví dụ, các bạn đã ngay lập tức gặp phải vấn đề này, có những phương tiện thiện xảo để bắt đầu nói về ý nghĩa của tính không, ví dụ trong nhà bếp. Và có những cách mà các bạn không nên bắt đầu nói về tính không, mà điều này sẽ chỉ làm mọi người bối rối. Vậy nên bước thứ ba ở đây là những phương tiện thiện xảo nào, những chiến lược thiện xảo nào để giới thiệu với mọi người về tính không. Tôi yêu thích đoạn kế tiếp, đó là nếu tính không chính nó là sự trống rỗng, thì liệu nó có bất kỳ đặc điểm xác định nào không? Liệu nó có bất kỳ đặc tính đặc biệt nào mà là độc đáo cho tính không không? Và nó có, và chúng thực sự hấp dẫn. Tôi thực sự thích chúng. Vậy nên, Ngài sẽ bắt đầu nói về những đặc điểm xác định, những đặc tính đặc biệt của chính tính không. Chúng ta có xu hướng nghĩ rằng, nếu tính không có nghĩa là không có gì, thì nó không nên có những đặc điểm đặc biệt, hoặc những đặc tính điển hình. Nhưng nó hoàn toàn ngược lại. Tính không có nhiều đặc tính hoặc đặc điểm mà là tiêu biểu của nó. Và sự giải thích của Ngài Nagarjuna về những đặc điểm đó thì thực sự, điều đó thì hấp dẫn, rất hấp dẫn. Được rồi, thứ năm. Và không phải nó phù hợp với phần cuối trong sự giới thiệu của chúng tôi về tính không. Nên là làm thế nào các bạn sẽ cải thiện được cuộc sống của mình bằng cách hiểu về tính không sao? Các bạn sẽ làm thế nào để vận dụng tính không này vào một ứng dụng thực tế trong cuộc sống của các bạn để có một cuộc sống thành công và có ý nghĩa hơn? Vì vậy, không phải điều đó là một hạng mục cuối cùng tuyệt vời mà chúng ta sẽ thảo luận sao? Các bạn đã học về ý tưởng quan trọng này, lý thuyết quan trọng này về tính không,
Nhưng làm thế nào điều đó sẽ cải thiện cuộc sống của các bạn và cuộc sống của những người khác? Vì thế, chúng ta tiếp tục nào. Chúng ta tiếp tục nào. Bây giờ xuống. Tôi có một bức ảnh cho các bạn ở đây về một người phụ nữ trên xích đu. Tôi đoán thế. Đúng, mọi người có xu hướng nghĩ. Tôi không biết nữa. Tôi đã thấy bức ảnh này và tôi nghĩ, ồ, điều này thật hoàn hảo. Mọi người kiểu như nghĩ rằng mối quan hệ của họ với tính không. Các bạn sẽ không nói, tôi có một mối quan hệ cá nhân với tính không. Nó nghe kiểu như kỳ lạ. Nó giống như bạn trai của người phụ nữ này là mặt trời hay đại loại vậy. Và thực tế là có nhiều cách mà trong đó các bạn có thể có một mối quan hệ với tính không, gần như một mối quan hệ cá nhân, thân mật với tính không. Và đó là một phần quan trọng của các chương mà chúng ta sẽ bao hàm. Làm thế nào các bạn bắt đầu có một mối quan hệ cá nhân có ý nghĩa với tính không? Chúng ta sẽ đi qua điều đó. Và rồi Ngài nói, chúng ta hãy bắt đầu với điều đó đầu tiên. Nếu các bạn còn nhớ, loại đầu tiên, nó đã được gọi là chúng ta nên thâm nhập vào tính không như thế nào? Có ai muốn kể cho tôi nghe về hàm ý đặc biệt của từ chúc không? Nó là cùng một từ như bắt đầu trên một con thuyền vượt đại dương, Avatar. Vì vậy, chúng ta nên bắt đầu như thế nào với cuộc hành trình của chúng ta đến với tính không? Những bước đầu tiên chúng ta sẽ phải thực hiện là gì? Và rồi Ngài nói, những bước đầu tiên đó, nếu bản thân chúng đi vào hai phần, những bước đầu tiên các bạn sẽ phải làm để đào sâu vào tính không. Bản thân nó có hai phần. Và thông thường, tôi đang không đọc cho các bạn toàn bộ đề cương của Ngài, mà nó thực sự là một câu chuyện dài. Làm thế nào Ngài Chonei Lama tổ chức Nagarjuna? Điều này thì vô cùng tuyệt vời, cực kỳ hữu dụng, nhưng nó sẽ tốn của chúng ta 1 hoặc 2 năm, và tôi đang lập một biểu đồ cho nó. Tôi đang giữ một biểu đồ riêng biệt của cái. Các bạn gọi cái đó là gì? Một bản đồ tư duy của bản đề cương này, và nó thật tuyệt vời. Tôi đang giữ nó riêng biệt, nhưng nó rất phức tạp. Nhưng tôi có một vài phần của bản đề cương của Ngài mà rất hấp dẫn, đến khó lòng bỏ qua. Ngài nói, thâm nhập vào tính không giống như việc lên một chiếc thuyền và bắt đầu vượt Thái Bình Dương. Nó có hai phần. Việc khám phá về tính không nhất thiết phải đi vào hai bước. Một sự khám phá cá nhân về tính không nên liên quan đến hai bước riêng biệt. Thứ nhất, các bạn phải nỗ lực nghiên cứu các kinh điển mà mô tả về tính không. Có nghĩa là các bạn phải nỗ lực về... Nó là điều mà chúng ta đang thực hiện lúc này, là đấu tranh theo cách của các bạn. Chiến đấu theo cách của các bạn thông qua những bài giảng về tính không. Các bạn phải kiểu như phục tùng và đầu hàng. Nó sẽ là một hành trình dài, xuyên qua một khu rừng rậm, nhiều cành cây, gây trầy xước và nhiều chỗ bùn lầy. Nhưng công việc đầu tiên của các bạn là hiểu về tính không theo một cách lý thuyết, và điều đó ngụ ý về bước thứ hai mà là đưa nó vào thực hành trong cuộc sống của các bạn. Sử dụng nó trong cuộc sống của các bạn, sử dụng nó để trở nên thành công hơn, sử dụng nó để có được một đời sống gia đình tốt đẹp hơn, sử dụng nó để có một đời sống kinh doanh tốt hơn, sử dụng nó để trở thành một người hạnh phúc hơn trong suốt khóa học về cuộc đời của các bạn. Bước thứ hai, sử dụng những bài giảng đó về tính không, thiền định về chúng, sử dụng những sự hướng dẫn được cá nhân hóa của John và Connie O'Brady. Và bằng cách làm như vậy, drop tất cả Kiên của các bạn. Tim Kiên Mindu, Kindu. Đúng rồi, dừng tất cả những vấn đề trong cuộc sống của các bạn. Kiên có nghĩa là những vấn đề trong cuộc sống của các bạn. Nhia Park cũng có nghĩa là những vấn đề trong cuộc sống của các bạn. Nhia Kiên có nghĩa là vấn đề.
Và doxo có nghĩa là nếu các bạn thiền định về tính không, nếu như các bạn quen thuộc với tính không, các bạn có thể dọn sạch những rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Và đoán thử xem, nếu các bạn từng chút một dọn sạch những phần trong cuộc sống của các bạn mà rất không tốt đẹp, hoặc rất không hạnh phúc, hoặc rất không thành công, có trải nghiệm kỳ lạ này vào lúc cuối cùng, tất cả những gì bạn để lại là sự thành công. Tất cả những gì các bạn còn lại là niềm hạnh phúc tuyệt vời, sự hài lòng tuyệt vời, cuộc sống tuyệt vời. Nếu như các bạn đào sâu, nó giống như đang dọn sạch ngôi nhà của các bạn, đúng chứ? Giống như ngày nay, tôi đã quên tại sao tôi đang cố gắng dọn sạch ngôi nhà của tôi. Và tôi đi từ phòng này qua phòng khác, hầu hết là những thứ nho nhỏ. Phần lớn là những thứ nho nhỏ ngớ ngẩn tôi có trong ngôi nhà của tôi. Tôi không sử dụng chúng, tôi không nghĩ về chúng, thậm chí tôi không nhìn vào chúng. Và nếu như các bạn thật sự kiên nhẫn và các bạn có phương pháp và các bạn làm việc từng bước một thông qua rác trong nhà của các bạn và loại bỏ nó một cách không thương tiếc, thậm chí đừng thỏa hiệp. Đừng nói rằng có thể Rosa sẽ muốn cái này, chỉ quăng nó đi, bởi vì cô ấy cũng đã có không gian giới hạn trong ngôi nhà của cô ấy. Vì vậy, nếu như các bạn dọn sạch từng cái một, những phần khó khăn trong cuộc sống của các bạn, những gì các bạn còn lại là niềm hạnh phúc thuần khiết. Đó là tất cả những gì các bạn còn lại. Vì vậy, có hai bước mà chúng ta đã được trình bày trong sự nghiên cứu về tính không. Thứ nhất, nghiên cứu cẩn thận lý thuyết, làm việc thông qua quyển sách này, làm việc thông qua những ý tưởng này. Và thứ hai, đưa chúng vào thực hành, thiền định về chúng và sử dụng chúng để dọn sạch ngôi nhà được gọi là cuộc sống của các bạn. Bỏ hết từng thứ một không quan trọng đó hoặc rất không dễ chịu. Và những gì các bạn còn lại là một ngôi nhà đẹp, thanh lịch, giống như nhà của John Brady vậy. Tôi sẽ cho các bạn xem một bức ảnh của một cậu bé về hai bước. Tôi đã cố gắng tìm một bức ảnh về hai bước và tôi đã thấy bức ảnh này. Và nó kiểu như có nhiều bước hơn hai bước, nhưng hai bước chính. Và tôi hy vọng bức ảnh này sẽ nhắc các bạn bước nền tảng bên dưới đôi giày tennis của cậu bé là những gì các bạn đang làm bây giờ. Hãy làm công việc khó khăn để hiểu lý thuyết ở bên dưới tính không. Và sau đó, bước thứ hai là nơi mà mông của cậu bé đang ngồi, là sử dụng lý thuyết đó trong cuộc sống thực tế của các bạn để dọn sạch những phần mục nát trong cuộc sống của các bạn. Và sau đó, tất cả những thứ còn lại là vẻ đẹp và sự thanh lịch trong cuộc sống của các bạn. Được rồi, tuyệt vời, hãy tiếp tục nào. Ôi trời ơi, có sự phân chia khác ở đây. Được rồi, tôi vẫn đang theo phần đề cương, tôi xin lỗi, nhưng chúng ta sẽ không theo nó quá lâu. Ngài nói rằng chủ đề đầu tiên chúng ta đã nói về là có được một sự nắm bắt lý thuyết về tính không, nghiên cứu cẩn thận tính không về mặt lý thuyết. Chính điều đó có hai phần. Bạn đã có cái đó chưa Tim? Bạn muốn chiếu nó lên không? Và tiện thể, Tim đang làm tất cả điều này một cách nhanh chóng và cầu trời ban phước cho anh ấy. Anh ấy đang làm một công việc tuyệt vời. Có nghĩa là Ngài có thể miêu tả thêm nữa về việc nghiên cứu lý thuyết và nền tảng mà chúng ta nên có để nhổ neo băng qua đại dương của tính không không? Và Ngài nói rằng, vâng, tôi sẽ nói cho các bạn nó là gì. Hai bước này. Hãy nói dark. Hãy nói dakiwa. Dark. Dakiwa. Dark có nghĩa là Atman, có nghĩa là bản ngã, bản chất cốt lõi. Dakiwa có nghĩa là của cái đó. Vì vậy, khi các bạn nghiên cứu về tính không, trên lý thuyết, các bạn bao hàm hai chủ đề, tôi và của tôi. Dark có nghĩa là Atman, có nghĩa là tôi, và sau đó Dakiwa, nghĩa là của tôi. Tại sao điều này quan trọng? Khi các bạn nói về bánh xe luân hồi, khi các bạn nhìn vào 1 giờ trên bánh xe luân hồi, và các bạn nhìn vào điều làm cho bánh xe luân hồi quay, nó luôn là hiểu nhầm hai điều. Tôi và của tôi và thứ tôi sở hữu, hoặc tôi và bàn tay của tôi, hoặc những thứ giống vậy.
Khi các bạn khám phá về tính không, nó vẫn luôn được thực hiện về mặt khám phá về tính không của Michael và khám phá tính không của mọi thứ mà thuộc về Michael, bao gồm thế giới và bàn tay của tôi, những thứ giống như vậy. Được rồi. Đầu tiên, chúng ta sẽ dừng sự hiểu nhầm của chúng ta về tôi và sau đó chúng ta phải dừng sự hiểu nhầm của chúng ta về của chính tôi. Không có tôi nào dẫn tới không có của tôi. Đây là một bức ảnh cho các bạn. Tôi đoán nó khoảng 2 feet. Vâng, tôi thích điều này. Cái tôi là đôi chân của các bạn. Cái của tôi là đôi giày của các bạn, hiểu chứ? Và tôi đã cố gắng nhấn mạnh hai điều, tôi và của tôi. Tôi kết thúc ngay trước khi đôi giày ở đó. Tôi và của tôi. Các bạn phải khám phá tính không của tôi và của tôi. Nếu các bạn muốn dọn sạch thì ngôi nhà được gọi là cuộc sống của các bạn. Và còn lại một ngôi nhà sạch sẽ, thanh lịch, được gọi là Niết Bàn và sự giác ngộ. Được rồi, tốt. Được rồi, chúng ta hãy đi thêm một điều nữa. Tôi xin lỗi, tôi chỉ muốn đi thêm một chút nữa về phần đề cương. Sự khám phá về tôi có hai phần. Sự khám phá về tôi. Khi các bạn đang nói về việc khám phá tôi, điều đó có hai phần. Hãy nói Chuluk và Telabepa. Được rồi, tốt. Đây là một sự phân chia tuyệt vời. Chuluk có nghĩa là các bạn nghiên cứu như thế nào về tôi và của tôi, đặc biệt là tôi ở đây. Các bạn nghiên cứu Michael như thế nào? Chúng ta hãy thực hiện một sự nghiên cứu về Michael. Thực tế là Tim sẽ dịch một quyển sách được gọi là Thatcher, có nghĩa là sự phân tích. Vì vậy, chúng ta phải phân tích Michael. Và bằng việc phân tích Michael, chúng ta sẽ đưa ra một chiến lược Tenlabepa, có nghĩa là chúng ta sẽ đưa ra một chiến lược cho cuộc sống. Đầu tiên, chúng ta sẽ nghiên cứu Michael và sau đó chúng ta sẽ đưa ra một chiến lược cho việc làm thế nào để giải quyết Michael, làm thế nào để làm cho Michael hạnh phúc. Vậy nên đây là một bức ảnh cho các bạn. Đây là Sherlock Holmes. Anh ấy là một thám tử lừng danh. Và điều này đại diện cho hai bước mà chúng ta phải thực hiện để hiểu về tính không của Michael. Thứ nhất, nghiên cứu ai là Michael. Nghiên cứu ai là Michael thực sự. Và rồi thứ hai, phát triển một chiến lược dựa trên điều đó. Làm thế nào để làm cho Michael hạnh phúc? Đầu tiên, tìm hiểu xem ai là Michael và sau đó phát triển một chiến lược để làm cho anh ấy hạnh phúc. Đó là hai bước. Vì vậy, tôi sẽ đi ngược với đề cương này. Chúng ta sẽ nghiên cứu Michael và các chiến lược làm cho anh ấy hạnh phúc, bởi vì chúng ta đang nghiên cứu tôi và rồi chúng ta đang nghiên cứu của tôi. Tại sao? Bởi vì chúng ta sẽ thực hiện công việc lý thuyết về tính không và sau đó chúng ta sẽ thực hiện công việc thực hành về tính không. Đó là tất cả, bởi vì chúng ta đã muốn nghiên cứu về tính không của con người và các phần của con người. Đó là đề cương mà chúng ta sẽ đi qua. Tôi sẽ quay lại để kết thúc ở đây. Và chúng ta thực sự, tôi đã nghĩ bây giờ đó là một nơi tốt để cho các bạn xem hình ảnh của quyển sách về tính không mà chúng ta sẽ thực hiện nó vào ngày mai. Tôi sẽ đưa cho các bạn một mã QR và tôi sẽ chỉ dẫn cho các bạn làm thế nào để có được quyển sách mà John và Connie sẽ giải thích cho các bạn. Tôi sẽ giải thích nó vào ngày mai. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Chúng ta có một chút thời gian còn lại. Có một truyền thống trong những bài giảng này. Tôi còn lại bao nhiêu thời gian nữa? 5 phút hả? Vâng, có một truyền thống nhảy để đưa ngón chân của các bạn vào nước lạnh. Vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Chúng ta sẽ đưa ngón chân của chúng ta vào trong nước và tiếp đó chúng ta sẽ bơi đến Nhật Bản. Chúng ta chỉ đang đưa ngón chân của chúng ta vào trong nước. Và đó là hai dòng đầu tiên. Ngài thậm chí không đi qua toàn bộ khổ thơ đầu tiên. Ngài chỉ đưa cho các bạn một nửa khổ thơ đầu tiên bởi vì Ngài không muốn nhấn chìm các bạn. Và đây là khổ thơ đầu tiên.
Dừng lại một chút. Được rồi, tốt, nó thực sự có lý. Được rồi, nó nói, nếu cơ thể và tâm trí của các bạn đã là các bạn, thì tim sẽ phải là ti. Ý tôi là chút, ý tôi là im, ý tôi là âm. Tôi đang không đùa đâu. Nếu các bạn chỉ là cơ thể và tâm trí của các bạn, thì vì cơ thể và tâm trí của các bạn liên tục, theo đạo Phật, các bạn phải nói điều đó 2 lần, và các bạn phải nói nó với nhịp điệu. Chúng tôi đã có nó gần đây, phải không? Vâng, cảm ơn. Tim đang đi vào sự tồn tại và đi chớp nhoáng vào sự tồn tại và bật ra khỏi sự tồn tại. Từng 1/1000 giây. Trong đạo Phật, chúng ta không thấy tim như một dòng chảy liên tục. Chúng ta không thấy cơ thể của tim và tâm trí của tim dưới dạng một dòng chảy liên tục. Đúng hơn, chúng là những 1/1000 giây của những sự kiện hoặc 1/1000 giây của sự nhận thức mà đang tiếp diễn nối theo nhau như da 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 da. Chúng đang bắt đầu và dừng lại gần như trong cùng một khoảnh khắc, trong một dòng của những khoảnh khắc. Cơ thể của tim đang thay đổi từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Điều mà tất cả các bạn đều biết, các bạn đang già hơn từng khoảnh khắc, tâm trí của các bạn đang thay đổi từng khoảnh khắc. Nhưng điều đó có nghĩa là tim đang thay đổi từng khoảnh khắc, phải không? Chúng ta không gọi anh ấy là Tim, từ cái ngày anh ấy được đặt tên là Tim, cho đến cái ngày chúng ta viết cáo phó cho anh ấy. Không có nghĩa là các bạn sẽ không bao giờ có một... Nhưng các bạn biết đấy, chúng ta không thay đổi cái tên, đúng chứ? Cái tên là không đổi. Những gì cái tên đại diện cho, cơ thể và tâm trí mà cái tên đại diện cho là một thứ gì đó mà các bạn thậm chí không thể nắm bắt được ở mỗi một khoảnh khắc của nó. Nó luôn luôn thay đổi liên tục, nhưng cái tên thì không thay đổi liên tục. Tim là Tim. Chúng ta không đổi tên của anh ấy mỗi lần cơ thể của anh ấy thay đổi, bởi vì điều đó sẽ là hàng triệu cái tên. Vì thế, bằng cách nào đó, chúng ta cảm thấy, và có một tính không ở đây, chúng ta cảm thấy rằng tim có một sự liên tục nào đó. Cơ thể của tim có thể đang thay đổi từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác, và tâm trí của tim có thể đang thay đổi khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Và tim có thể sở hữu cơ thể và tâm trí của anh ấy, và tim thậm chí có thể là cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nhưng bằng cách nào đó, tim không thay đổi. Chúng ta có cảm giác này, tim đã được sinh ra, tim đã sống một cuộc sống, tim đã qua đời, vẫn là tim mà, đúng chứ? Cơ thể được sinh ra, cơ thể chết đi, cơ thể thay đổi, cơ thể tan rã, nhưng tim là người đã có cơ thể này. Và tim đã không thay đổi, tim đã không thay đổi, tim đã không thay đổi thành Mike, và Mike đã không thay đổi thành Rosa. Trong 3 phút về sự thay đổi của cơ thể và tâm trí của tim, tất cả vẫn là tim, đúng chứ? Vì vậy, Ngài nói, nếu cơ thể và tâm trí có sự tồn tại của chính chúng, nếu cơ thể và tâm trí tồn tại từ phía của chính chúng, thì tim phải thay đổi những cái tên từng 1/1000 giây. Vậy thì tim nên tuân theo. Nếu tim là tổng hợp của cơ thể của tim cộng với tâm trí của tim, và nếu anh ấy tự tồn tại, nếu anh ấy đến từ phía của chính anh ấy, thì khi cơ thể và tâm trí đang sụp đổ, chỉ đang tan rã từ 1/1000 giây này sang 1/1000 giây khác, thì tim như một ý tưởng và tim như một khái niệm nên thay đổi theo từng khoảnh khắc, và anh ấy không như vậy. Đó là bằng chứng rằng mối quan hệ của tim với cơ thể của anh ấy đang không đến từ phía của chính nó, được chứ? Hiểu chưa nào? Vậy nên, nơi đầu tiên cần khám phá về tim là khám phá những phần của anh ấy. Những phần của anh ấy là cơ thể và tâm trí của anh ấy. Nếu cơ thể và tâm trí của anh ấy đều là tim,
Và nếu cơ thể của Tim đang thay đổi theo từng 1/1000 giây, và nếu tâm trí của Tim đang thay đổi theo từng 1/1000 giây, và nếu Tim được hợp thành từ cơ thể và tâm trí của anh ấy, thì Tim phải đang thay đổi theo từng 1/1000 giây, và rồi nó sẽ không còn là cơ thể và tâm trí của Tim nữa. Nó sẽ là cơ thể và tâm trí của Mike trong 1/1000 giây thứ hai, và là cơ thể và tâm trí của Rosa trong 1/1000 giây thứ ba. Nó phải thay đổi. Nếu mối quan hệ là từ tồn tại giữa Tim và những phần của anh ấy, nếu nó đang đến từ phía của chúng và không phải từ chúng ta, đặc biệt không phải từ Tim, thì Tim không nên tồn tại hơn 1/1000 giây. Và trên thực tế, anh ấy sẽ không thể được nhận ra, bởi vì 1/1000 giây đó sẽ không có một đầu trước và một đầu sau. Ok, được rồi. Vậy tôi sẽ để các bạn ở đó, nhưng chỉ có một ý tưởng để lại cho các bạn. Isaac Nagarjuna, cả cuộc đời Ngài đã bị phiền lòng bởi những sự mâu thuẫn của cuộc đời. Đó là những gì đã làm nên Nagarjuna. Nagarjuna, Ngài đã bị làm phiền bởi sự mâu thuẫn của cuộc đời. Tôi hình dung nó sẽ làm phiền sâu sắc đến Ngài Nagarjuna. Nếu một chiến lược kinh doanh đã dẫn đến thành công cho một doanh nghiệp, và rồi đã dẫn đến thất bại cho một doanh nghiệp khác. Ví dụ, nếu đầu tư tiền của các bạn vào cổ phiếu đã hiệu quả cho một người và đã thất bại cho một người khác, ngài Nagarjuna sẽ thấy điều vô cùng đáng lo ngại. Ngài sẽ nói, tại sao cùng một cổ phiếu? Tại sao một người thực hiện và đầu tư thất bại? Và tại sao một người khác thực hiện một việc đầu tư tương tự và thành công? Tại sao? Điều đó đã thực sự làm phiền Ngài. Vì thế, cách tiếp cận của ngài Nagarjuna cho chúng ta là nói rằng, nhìn này, điều này, nó khiến ta phiền lòng, ta không hiểu được. Và đó là cách mà Ngài dạy. Ngài nói, ta không hiểu được tại sao Tim nên ở đó cả cuộc đời của anh ấy. Nhưng cơ thể của anh ấy đang thay đổi mỗi 1/1000 giây. Tâm trí của anh ấy đang thay đổi mỗi 1/1000 giây. Có phải Tim nên là một Tim khác trong 1/1000 giây thứ hai? Nếu anh ấy không có cùng một cơ thể và tâm trí, nó làm phiền lòng ta. Có điều gì đó không đúng ở đây. Có điều gì đó không đúng ở đây. Nếu các bạn đang bắt đầu cảm thấy như vậy, thì các bạn đang bắt đầu hiểu cách tiếp cận của ngài Nagarjuna. Mọi thứ trông có vẻ không đúng. Nếu mọi thứ đang đến từ phía của chính chúng, mọi thứ trông có vẻ khả nghi, có một cái gì đó sai sai. Và cả cuộc đời Ngài được dành ra để cố gắng tìm hiểu cách làm cho nó đúng. Được rồi, chúng ta sẽ gặp lại nhau trong lớp kế tiếp và chúng ta sẽ đi đến câu trả lời.